Và trong buổi sáng ngày hôm nay thì xin được mời quý vị chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một giải pháp trồng răng hiệu quả Implant On Learn For, và chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với tiến sĩ bác sĩ Võ Văn Nhân, giám đốc phòng khám nha khoa Nhân Tâm. Xin được kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Kim Liên và xin chào quý vị khán giả. Thưa bác sĩ, ngày nay thì bên cạnh nhiều giải pháp về trồng răng hiệu quả thì chúng ta có một giải pháp hiện đại, đó chính là Implant On Learn For. Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ rõ hơn về giải pháp này được không ạ? Vâng, để Kim Liên và quý vị khán giả hình dung được cái kỹ thuật thì có thể giải thích một cách là nó rộng hơn một chút. Trong cái tình huống mà cái người bệnh nhân họ mất răng toàn hàm, có nghĩa là mất hết không còn cái răng nào, thì chúng ta có một số cái giải pháp để phục hồi. Thì cái giải pháp mà lâu đời nhất, là kinh điển nhất, là người ta làm một cái hàm tháo ráp toàn bộ. Rồi để tiến bộ hơn, khi người ta phát hiện ra implant thì người ta cấy những cái trụ implant vào trong cái xương hàm để gắn cái răng lên đó. Thì cái số lượng của implant bao nhiêu là đủ? Thì cho đến thời điểm này người ta thấy rằng là với một cái hàm như vậy thì lúc đầu ta cấy là 12 cái implant, rồi người ta thấy 8 cái implant, người ta cấy 6 cái implant, và đến mức độ ta tối giản đi, người ta cấy 4 cái implant, thì càng ngày cái số lượng implant nó càng giảm dần. Thì một cái kỹ thuật được ra đời vào năm 2003 bởi một cái bác sĩ người Bồ Đào Nha tên là Paulo Malo. Thì ông ta cấy 4 cái implant vào trong xương hàm để phục hồi lại một cái hàm toàn bộ gồm 12 cái răng, thì ta gọi là cái kỹ thuật Oral 4, hay là tất cả cái răng được nâng đỡ trên 4 cái implant. Nhưng cái kỹ thuật Oral 4 nó có một cái đặc biệt là khi cấy 4 cái trụ implant rồi, nhưng mà cái trụ implant nó phải theo cái nguyên tắc của Oral 4 là 2 cái trụ ở phía trước người ta cấy thẳng và 2 cái trụ phía sau người ta cấy nghiêng. Đó là cái kỹ thuật Oral 4, là người ta cấy 4 cái trụ implant để làm một cái hàm răng toàn bộ gồm có 12 răng. Dạ, vậy thì thưa bác sĩ là giải pháp này thì có những ưu điểm gì so với những giải pháp khác ạ? Thì chúng ta có thể so sánh cái ưu điểm của kỹ thuật Oral 4 với cái kỹ thuật kinh điển, và kỹ thuật Oral 4 với kỹ thuật implant thông thường là mình cấy nhiều hơn 4 cái, thì nó có cái gì ưu điểm hơn và có cái gì là nhược điểm. Thì với cái kỹ thuật Oral 4 chúng ta thấy là chúng ta làm được một cái hàm cố định trên cái implant, và chúng ta cấy implant và chúng ta gắn cái hàm tạm tức thì cho bệnh nhân. Thì sau khoảng thời gian 3 đến 6 tháng thì chúng ta thay thành cái hàm cố định. Thì với kỹ thuật này so với kỹ thuật kinh điển thì kỹ thuật này được cái hàm răng cố định chắc chắn. So với kỹ thuật tháo lắp thì cái hàm phải lấy ra lấy vào, cái lực nhai nó yếu hơn. Đấy, thì kỹ thuật Oral 4 nó đạt được cái chức năng nhai tốt hơn và cái độ thẩm mỹ cũng cao hơn, bệnh nhân tự tin hơn trong giao tiếp. Còn so với kỹ thuật Oral 4 4 cái implant với trường hợp là 6 implant và 8 implant thì rõ ràng chúng ta thấy là kỹ thuật Oral 4 ít cái implant hơn thì nó sẽ tiết kiệm được chi phí hơn, nó ít cái can thiệp phẫu thuật hơn. Tuy nhiên với kỹ thuật Oral 4 thì chúng ta phải thực hiện một cách là đúng chỉ định, chứ không phải trường hợp nào chúng ta cũng đều áp dụng 4 cái implant. Thưa bác sĩ, Kim Liên nghĩ là bên cạnh mỗi giải pháp hay là công nghệ hiện đại nào ra đời thì có những ưu điểm thì chúng ta vẫn tồn tại đâu đó những hạn chế. Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ những hạn chế của Implant On Learn For được không ạ? Oral 4 có một cái nhược điểm là chúng ta phải có một cái mức độ xương còn lại, mặc dầu có sự tiêu xương nhưng mà mức độ xương còn lại một cách tương đối để chúng ta đủ để cắm được 4 cái implant, 2 cái implant thẳng và 2 cái implant nghiêng. Thì đó là cái yêu cầu bắt buộc của kỹ thuật Oral 4. Một điều nữa, theo cái nghiên cứu thì kỹ thuật Oral 4 ở hàm dưới tỷ lệ thành công cho đến thời điểm này từ 5 năm đến 10 năm, có nhiều công trình nghiên cứu được công bố là 99 đến 100% là kỹ thuật Oral 4 ở hàm dưới là thành công, bởi vì xương hàm dưới hầu như là rất chắc chắn. Trong khi ở hàm trên thì cái mức độ, cái đặc điểm chất lượng của xương nó kém hơn. Nếu chúng ta áp dụng cái Oral 4 cho hàm trên thì cái nguy cơ thất bại sẽ cao hơn. Đó là cái nhược điểm. Do vậy với hàm trên thì chúng ta phải khảo sát cẩn thận hơn. Đôi khi chúng ta không phải cấy 4 cái implant mà chúng ta cấy 6 hoặc 8 cái implant, thì khi đó nó sẽ phù hợp hơn là chúng ta áp dụng cái kỹ thuật Oral 4. Ngoài ra cái kỹ thuật Oral 4 nó cũng dẫn đến cái biến chứng, bởi vì cái kỹ thuật Oral 4 hầu như ở hàm dưới là chúng ta cấy cái implant ở phía trước lỗ cầm. Tuy nhiên đi ra phía trước lỗ cầm thì nó còn một cái cấu trúc giải phẫu gọi là thần kinh cửa.
Do vậy chúng ta phải khảo sát rất là cẩn thận thần kinh cửa. Nếu không chúng ta cấy implant vào đúng thần kinh cửa thì cái hậu quả xảy ra là bệnh nhân có thể bị đau, có thể bị tê môi. Đó là những cái hậu quả đối với hàm dưới. Còn đối với hàm trên, mình cấy oral 4 là mình cấy hai cái implant phía sau nó song song với cái thành trước của xoang hàm, thì chúng ta phải khảo sát được cái giải phẫu của cái thành trước xoang hàm. Nếu không thì chúng ta cũng có thể là chúng ta cấy implant nó đi vào trong xoang hàm. Đó là những cái biến chứng hay là những cái nhược điểm của cái kỹ thuật oral 4. Dạ, vậy thì thưa bác sĩ là những đối tượng nào thì chúng ta có thể áp dụng được giải pháp này ạ? Để áp dụng được kỹ thuật oral 4 cho bệnh nhân thì điều đầu tiên là những cái chỉ định về mặt y khoa. Ví dụ như là những cái bệnh lý tổng quát mà phải chống chỉ định, ví dụ như là bệnh nhân vừa mới được xạ trị hoặc là vừa được hóa trị, hoặc là bệnh tiểu đường chưa được kiểm soát, thì những cái đối tượng về mặt bệnh lý, về mặt y khoa thì là chống chỉ định thì không được làm. Còn nếu được chỉ định thì chúng ta phải xét tới là cái chỉ định về mặt nha khoa. Thì chỉ định về mặt nha khoa thì cái xương hàm mặc dầu nó bị tiêu nhưng mà cái thể tích xương hàm nó vẫn còn tương đối đủ để cho phép chúng ta cấy được 4 cái implant, là 2 cái thẳng và 2 cái nghiêng. Đối với hàm trên, trong trường hợp mà cái xương có chất lượng nó quá kém thì chúng ta cũng không nên áp dụng kỹ thuật oral 4, tại vì cái tỷ lệ thất bại nó sẽ cao. Thì trong đó chúng ta phải tăng cường nhiều hơn 4 cái implant, có thể là 6 hoặc là 8 cái implant trong trường hợp mà cái xương nó loãng. Vì cái chỉ có 4 cái nguy cơ nó thất bại rất cao. Khi nó thất bại một cái implant thì mình không có cơ hội để mình làm phục hình, để mình tiến hành tiếp tục cái tiến trình điều trị. Thưa bác sĩ, Kim Liên nghĩ rằng là quý vị của chúng ta cũng đang rất là lo lắng hay là hoang mang về quy trình thực hiện. Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ rõ hơn về quy trình của giải pháp này được không ạ? Cái kỹ thuật oral 4 thì người ta tối giản cái số lượng của implant, đồng nghĩa với việc là ta rút ngắn đi cái thời gian điều trị, chúng ta bớt những cái can thiệp. Thì xét về khía cạnh nào đó thì nó sẽ rõ ràng là nó đơn giản hơn, nó ít cái bước hơn, ít cái thao tác hơn, nhưng cái không gian làm việc nó nhỏ hơn, nó hẹp hơn. Do vậy là nó cần phải độ chính xác hơn, cần phải sự tinh tế hơn. Do vậy cái người bác sĩ cần phải khảo sát trước cái tình trạng xương hàm của bệnh nhân. Chúng ta phải cần khám trên lâm sàng, chúng ta phải chụp phim CT cone beam, chúng ta phải lập kế hoạch điều trị. Thậm chí ngày hôm nay thì những cái kỹ thuật đó người ta chuyển thành cái dữ liệu số, và chúng ta có thể đưa vào lab, họ tạo ra một cái máng hướng dẫn phẫu thuật cho chúng ta, hoàn toàn nó tự động, chúng ta có thể lắp vào và chúng ta thực hiện oral 4 trên cái máng hướng dẫn phẫu thuật đó, thì nó sẽ tăng thêm cái độ an toàn. Tóm lại là đến ngày hôm nay thì kỹ thuật oral 4 với một bác sĩ có kinh nghiệm thì nó hoàn toàn có thể nói là an toàn và ít cái chấn thương, tạo cho bệnh nhân cái cảm giác là thoải mái hơn và an toàn hơn, dễ chịu hơn. Thưa bác sĩ có thể chia sẻ rõ hơn, nếu như quý vị của chúng ta chọn giải pháp là implant oral 4, vậy thì thời gian thực hiện là bao lâu và nó có gây đau đớn gì không ạ? Xin trả lời như thế này. Với cái kỹ thuật oral 4 thì cái giai đoạn mà chúng ta phẫu thuật thì chúng ta tốn khoảng 1 tiếng đồng hồ mà thôi. Nó nhanh hơn rất nhiều so với cái kỹ thuật mà chúng ta cắm sóng 6 hoặc 8 cái implant, bởi vì cái số lượng implant nó ít. Và ngay sau khi được cấy implant thì bệnh nhân có thể được gắn cái hàm tạm tức thì có nghĩa là gắn trong khoảng thời gian là 24 tiếng sau khi phẫu thuật, bệnh nhân có cái hàm tức thì, và mức độ sưng hoặc đau thì nó cũng ít hơn so với cái kỹ thuật là chúng ta phải cấy nhiều cái implant hơn. Thưa bác sĩ, có lẽ là một câu hỏi quý vị khán giả của chúng ta cũng đang rất là muốn lắng nghe, đó chính là bác sĩ có lời khuyên gì dành cho những quý vị chúng ta chọn giải pháp đó chính là trồng răng bằng implant oral 4 không ạ? Cái lời khuyên cho những cái người bệnh nhân mà muốn làm kỹ thuật oral 4 thì thật sự rằng cái kỹ thuật này không phải là bệnh nhân muốn làm là được. Và cái lời khuyên là các bạn hãy chọn cái người bác sĩ có kinh nghiệm, có tay nghề, và cái cơ sở mà thực hiện cho các bạn là phải có đầy đủ trang thiết bị. Để làm gì? Để là cái người bác sĩ đó họ khám, họ phân tích một cách tỉ mỉ để họ chọn lựa đây có phải là cái trường hợp áp dụng được cái kỹ thuật oral 4 hay không. Không ạ? Nếu không áp dụng kỹ thuật oral 4 thì có thể là oral 6, thay vì 4 thì mình phải 6 hoặc là 8. Sau khi mình chọn được cái giải pháp xong rồi thì người bác sĩ này cần phải có cái kinh nghiệm, cái sự khéo léo, thì mới có thể tránh được những cái cấu trúc giải phẫu quan trọng, thì mới đem lại được sự an toàn.
Ví dụ như ở hàm dưới thì phải tránh được thần kinh cửa, ở hàm trên thì phải tránh được cái xoang hàm. Thì tóm lại là cái lời khuyên là các bạn hãy chọn một cái trung tâm, một cái người bác sĩ có kinh nghiệm để đưa ra cho bạn được một cái chỉ định đúng, và khi thực hiện thì có kinh nghiệm để thực hiện một cách an toàn, hạn chế những cái biến chứng có thể xảy ra. Dạ, vậy thì còn vấn đề tuổi thọ và hiệu quả của nó thì như thế nào ạ? Tuổi thọ thì đến thời điểm này thì nếu như mình cấy Oral 4 ở hàm dưới á, thì nhiều nghiên cứu cho thấy rằng cái kết quả thành công là đến 99 đến 100% sau 10 năm theo dõi. Đối với hàm trên á, thì cái tỷ lệ thành công nó thấp hơn, nó khoảng 97-98% là thành công sau 5 năm theo dõi. Do vậy chúng ta thấy là ở thời điểm này chúng ta có đầy đủ thông tin về mặt khoa học để chúng ta áp dụng. Do vậy nếu như mà làm Oral 4 thì đối với hàm dưới thì tiên lượng rất là cao. Còn đối với hàm trên thì chúng ta phải khảo sát rất là kỹ. Khi mà đủ điều kiện, xương thật là tốt thì chúng ta mới áp dụng Oral 4 cho hàm trên. Còn nếu không thì chúng ta nên tăng cường số lượng implant là 6 hoặc là 8 thì nó sẽ an toàn hơn và nó sẽ thành công về mặt lâu dài. Thưa bác sĩ, vậy thì sau khi trồng răng bằng phương pháp Implant Oral 4 thì chúng ta có những lưu ý gì không thưa bác sĩ? Để có sự thành công về mặt lâu dài thì sau khi phẫu thuật hoặc sau khi thực hiện cái kỹ thuật Implant Oral 4, chúng ta cần phải có một cái quy trình chăm sóc rất là chặt chẽ giữa bệnh nhân và bác sĩ. Sau khi mà thực hiện xong kỹ thuật Oral 4 thì trong cái giai đoạn đầu mà được gắn cái hàm răng tạm thì trong 2 tháng đầu thì bệnh nhân nên ăn thức ăn mềm và vệ sinh răng miệng sau khi ăn với nhiều cái phương tiện, nhiều cái dụng cụ để vệ sinh răng miệng như là bàn chải kẽ răng, rồi là cái máy xịt nước vào răng. Còn cái giai đoạn khi cái implant đã thích hợp rồi, thay qua cái hàm cố định thì bệnh nhân vẫn duy trì cái chế độ là vệ sinh răng miệng sau khi ăn và tái khám định kỳ sau mỗi 6 tháng. Trong cái giai đoạn này cũng không nên ăn những thức ăn quá cứng để làm vỡ hay là mẻ cái răng. Quý vị thân mến, qua cuộc trò chuyện với tiến sĩ bác sĩ Võ Văn Nhân thì Kim Liên hy vọng rằng quý vị đã có thêm cho mình những hiểu biết xung quanh giải pháp Implant Oral 4 quý vị nhé. Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ rất nhiều về cuộc trò chuyện bổ ích ngày hôm nay ạ. Vâng, xin cảm ơn Kim Liên, xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị khán giả. Quý vị thân mến, còn bây giờ xin được mời quý vị sẽ cùng đến với chuyên mục tiếp theo của chương trình Nụ cười ngày mới.